Mới lên cặp bô săn lửa chạy đủ cũng để mẹ nó phê thiệt. Làm cặc gì vậy? Cái gì? Tao đang nhấp cá lóc mày không thấy hả? Con mắt mày để dưới lô đít hả mày? Tao đang nhấp cá lóc hỏi con cặc. Đủ má hỏi nó chạy mất tiêu luôn rồi nè. Nhấp từ sáng tới giờ luôn đó. Đủ mẹ báo không à. Ui, mấy anh khùng này là biến nói. Qua đèn đỏ luôn. Cái gì giao thông hả? Giao thông hả? Bỏ hai cái cục đèn luôn. Chạy con cặc gì nãy giờ chứ hết xăng nữa hả? Sáng thức dậy là tao đổ 50 và...